Nhất cà nhì cối tam pha từ uống. Các cụ bảo rồi, đầu tiên phải là cà phê, quan trọng là đến cối, còn tiếp theo là pha như nào và uống ra sao lại là việc của mỗi người. Vì vậy chủ đề ngày hôm nay của chúng ta sẽ là về một chiếc cối mang tính biểu tượng của phong trào cà phê thủ công. Vậy như nào là một biểu tượng? Nó phải xay tốt, nó phải có độ hoàn thiện cao hay nó phải có cả những cá tính đặc trưng nữa? Câu trả lời là nó phải có cả ba. Hơn nữa, chính cái nhà sản xuất phải hướng đến một con đường để dẫn đứa con tinh thần của mình trở thành một biểu tượng. Và nhân vật chính trong video ngày hôm nay của chúng ta, chiếc cối Comandante C40 chính là điển hình của một biểu tượng trong cái phong trào cối xay tay cũng như là cà phê thủ công. Cùng mình khám phá bức tranh tổng thể về con đường từ những bước khởi đầu của Comandante, chi tiết về chiếc cối xay thế hệ mới nhất của Comandante là Comandante C40 MK4, những thay đổi của MK4 so với thế hệ tiền nhiệm MK3. Và nếu bạn đang tìm hiểu về chiếc cối xay này thì bạn đang ở đúng nơi cần đến rồi. Đây sẽ là video có tất cả những thông tin bạn cần tìm về chiếc cối xay này. Giờ thì ấn like, subscribe và bật chuông thông báo lên, chúng ta bắt đầu. Bernd Braun là một kỹ sư người Đức. Ông và gia đình bắt đầu hành trình với cà phê từ những năm 2005 với một xưởng rang cà phê specialty. Nhưng vấn đề mà mô hình kinh doanh của gia đình Bernd Braun gặp phải là khách hàng của họ không có những dụng cụ đủ tốt để khai phá những hương vị bùng nổ của cà phê. Vì ở thời điểm này, việc xay cà phê tại nhà là một vấn đề rất nan giải khi mà những cái máy xay thường tập trung vào đối tượng quán, to và đắt đỏ. Và tầm nhìn đã được xác định, tạo ra một chiếc máy xay cà phê với độ chính xác và sự linh động cao. Cao như nào thì câu trả lời là cao hơn tất cả những gì mà thị trường đang cung cấp, vì chỉ có một chiếc cối xay tay đủ tốt mới khiến trải nghiệm cà phê đi lên được. Ông Bernd Braun đã dành rất nhiều thời gian để phát triển cái loại lưỡi xay hình nón, và mãi cho đến năm 2013 thì Comandante mới chính thức ra hai sản phẩm đầu tiên, đấy chính là C40 và C20. Nhưng mãi cho đến năm 2016 thì bước ngoặt mới thực sự đến với đứa con tinh thần Comandante của Bernd Braun khi mà chiếc MK3 ra đời. Sự có mặt của MK3 khi đấy là bùng nổ, từ những trang trại cà phê cho đến những cuộc thi vô địch thế giới hay là những cái góc bếp nhỏ của những gia đình yêu cà phê, tất cả đều có mặt của MK3. Duy chỉ có một điều vẫn là uẩn khúc đối với mình khi mà mình không hiểu vì sao một chiếc cối xay tay lại được xuất hiện ở trong những cái giải vô địch thế giới, trong khi đấy thì đơn vị tổ chức vẫn luôn cung cấp những cái cối điện với cả cái độ chính xác rất cao như là Maconic EK43. Đấy là một câu hỏi không có câu trả lời. Và cho đến năm 2021, Comandante đã ra một phiên bản mới là Comandante C40 MK4, hoàn thiện những cái điểm còn tồn động trong thiết kế của MK3 thế hệ tiền nhiệm. Và bây giờ cùng mình tìm hiểu về chiếc Comandante C40 MK4. Đầu tiên thì mình phải nhận xét đây là một thiết kế thân thiện, trông cảm giác nó tròn lỉnh và đáng yêu. Tiếp theo, điểm nhấn của một cái thiết kế tổng thể đấy chính là cái cốc đựng cà này, nó có một cái đường vát ở bên trong này, khiến cho khi lắp vào thì cái chiếc cối Comandante của chúng ta trông nó không liền lạc hoàn toàn, mà cái rãnh ở đây làm trông nó cơ khí và mạnh mẽ hơn một chút. Thử tưởng tượng mà nhìn nó cứ thẳng tuột như này thì nó trông nó giống một cục ấy, trông khá là nhàm chán. Tiếp theo là về nước sơn thì mình nhận xét đây là một cái nước sơn rất đẹp. Phiên bản màu này của mình nó tên là Alpine Lagoon gì đấy. Nó được sơn rất là tỉ mỉ, đẹp và nó có cái độ hoàn thiện rất cao. Về cái độ bền của nước sơn này thì mình sẽ không bàn đến, tại vì thời gian trải nghiệm với chiếc cối này của mình là chưa đủ, và nó cũng không có bất kể một cái phản hồi gì trên thị trường, trên những forum về cái độ bền của nó cả. Ngoài ra có một chi tiết nhỏ đáng lưu ý là trước đây cái thế hệ MK3 hay là rất nhiều những cái phiên bản màu khác của MK4, họ dùng một cái lớp gỗ để dán xung quanh cái này và nó là gỗ thật 100%. Thì cái điểm thú vị của cái việc sử dụng gỗ là bạn sẽ có cái nghĩa vụ hay là cái nhu cầu gì đấy để bảo vệ cái lớp gỗ đấy luôn luôn được bóng bẩy, mềm mại, và trong cái quá trình mà bạn sử dụng cái lớp gỗ đấy nó sẽ biến đổi màu sắc càng ngày, trông nó càng đậm hơn. Thì đấy cũng là một cái cảm xúc khá là thú vị khi mà chúng ta sở hữu một chiếc cối Comandante với cả cái lớp gỗ bên ngoài. Tiếp theo là cái phần cán cầm này, thì không có nhiều điều để nói về cái cán này trừ việc nó có một cái độ dài rất hợp lý. Thực ra thì mình nghĩ ngắn ngắn nhỏ nhỏ như này thì hãng nào họ cũng muốn làm và cũng muốn hướng đến thôi, nhưng mà không phải cứ muốn là được, vì nó còn phụ thuộc những yếu tố như là đặc tính của lưỡi xay và cũng như là kích thước của lưỡi xay nữa. Đối với cả những cái cối xay hiện nay chẳng hạn như là một Zetpresso, những cái dòng Kai, dòng Di, họ thường sử dụng những cái lưỡi size 47 cho đến 48mm, thì khi mà một cái lưỡi to nó sẽ cần nhiều lực để vận hành hơn và một cái cán dài nó sẽ trợ lực tốt hơn, vì vậy họ sẽ không thể hướng đến một cái tay cầm ngắn như thế này được. Còn đối với Comandante thì nó trang bị bên trong một cái lưỡi xay 38mm cùng với cả một cái công nghệ lưỡi xay thì nữa mình sẽ giải thích kỹ hơn về nó, nhưng mà về cơ bản nó rất là sắc. Vì vậy việc cái tay cầm ngắn như này là vừa đủ, nó khiến cho chiếc cối trở nên rất đẹp. Chưa kể đến việc là chúng ta vận hành nó cũng nhẹ nhàng hơn, là cái việc chúng ta sẽ phải xay cái vòng to hơn như này. Thông tin thêm thì cái cán này của Comandante họ vẫn bán ngoài một cái loại cán cầm dài hơn giúp trợ lực
tốt hơn, nhưng mà mình không nghĩ là nó cần thiết. Ngoài ra thì có một cái điểm trên cái thân cối này mình cực kỳ yêu thích, đấy chính là cái phần logo Comandante ở đây. Nói qua một chút thì Comandante nghĩa là chỉ huy, và hai cái biểu tượng cánh như này nó biểu tượng cho con đại bàng, thì chỉ huy với cả đại bàng nó có liên quan với nhau rồi. Cái việc mà in dập nhiệt logo lên như này nó làm lộ ra cái phần thép sáng bóng ở bên trong ra. Tổng thể một cái thiết kế cối xay nhé, trông nó rất trang nhã, nhưng mà cái phần logo này nó khiến cái tính cơ khí cao hơn, mạnh mẽ hơn, rất là cứng cáp. Và Burn Bronze cũng chia sẻ rằng ông sử dụng cái công nghệ là dập nhiệt như kiểu dập cái dấu lên đây ấy, vì ông rất là thích cái tính truyền thống, cái tính cổ điển của tất cả những gì có thể áp dụng được. Có nghĩa là công nghệ cái gì mới thì cần phải áp dụng, nhưng mà cái gì cổ điển được thì vẫn nên giữ. Thì đấy là một cái yếu tố mình khá là thích khi mà mình cầm cái chiếc cối xay này về ấy. Cái phần kim loại bên trong này nó vẫn còn nhăm nhám những cái vụn hơi đen đen, và sau khi cầm nó một thời gian, sau khi dùng nó một thời gian thì cái phần thép này nó mới dần dần sáng bóng lên. Thì đấy là một cái cảm xúc rất là thú vị với cả một cái sản phẩm mà mình yêu thích điều đấy. Tiếp theo mình lại phải nhắc đến vấn đề là đường kính thâm máy của một chiếc cối xay tay. Cái chiếc cối Coman của chúng ta có một cái đường kính thâm máy khá là to. Đối với cả những ai mà có bàn tay ngắn hay là đối với phái nữ thì nó sẽ có một cái cảm giác cầm hơi chới với một chút. Tất nhiên thì bên trong ở chúng ta có một cái lưỡi xay rất là sắc cùng với cả cái đường kính là 38mm. Vì vậy mỗi lần xay cà phê nó không xay quá nhiều. Cái lực mà chúng ta cần dùng để nắm cái cối xay này nó không là quá cao. Trừ khi chúng ta xay espresso với chiếc cối này nó rất lâu và nó sẽ làm cái phần cơ ở gang bàn tay của chúng ta mỏi một cách dã man. Với Comandante MK4 thì chúng ta sẽ được trang bị một cái hũ đựng cà bằng nhựa polymer trông nó như thế này. Chất liệu của nó thì gần giống như cái phần nắp ở đây. Thì cái chất liệu này rất hay, nó đẹp, nó trong và nó khiến cho chiếc cối của chúng ta có tổng trọng lượng khá là nhẹ, khoảng tầm 600g. So với cả những cái chiếc cối xay khác thì 600g là một con số rất là... 600g là một con số rất là khiêm tốn rồi. Ngoài ra thì cái hũ đựng cà này nó có một cái ưu điểm khá hay là khi mà chúng ta xay cà phê xong ấy, đặc biệt là xay pua, những cái phần hạt mịn nó sẽ có xu hướng bám vào những cái phần viền này. Bạn sẽ có hai lựa chọn, một là bạn có thể đổ cái phần cà phê hạt thô xay pua ra rồi thì những cái phần hạt mịn nó bám vào đây bạn có thể loại bỏ đi luôn. Còn không thì cái việc mà hạt mịn nó vẫn bám vào đây, bạn đổ nó lên trên cái phễu thì khi đấy cái hạt mịn ở bên trên chúng ta sẽ có rất nhiều lợi thế khi mà pha chế, nó sẽ đỡ ở xuống dưới hơn và tránh bị tắc, tránh bị gây ra những cái hiện tượng khó chịu khi pua. Thì đấy là một cái điểm khá là hay của cái chất liệu này. Ngoài ra thì nó lại có một cái vấn đề nho nhỏ, đấy là cái cối này mình dùng được khoảng 1 tháng rồi. Chất liệu này nó bị xước găm rất là nhiều, cực kỳ nhiều. Đây là một cái vấn đề mình không thích cho lắm và mới chỉ dùng được gần 1 tháng thôi mà nó đã xước lung tung rồi. Nếu mà bạn đang sở hữu một chiếc cối Comandante và cũng bị xước như này thì cũng đừng buồn nhiều mà trầm cảm lên. Vấn đề cuối cùng của cái thiết kế bên ngoài Comandante. Tiếp theo chúng ta sẽ đi đến một cái phần rất quan trọng, đấy chính là những cái yếu tố bên trong, nó bao gồm lưỡi xay và hệ thống trục. Thì ở cái phần này chúng ta sẽ có thêm một cái phần nữa, đấy chính là có rất nhiều câu hỏi đặt ra khi mà tìm cái điểm khác biệt giữa Comandante MK3 và MK4. Tất cả những cái điểm khác biệt của hai chiếc cối này nó sẽ chỉ đều nằm loanh quanh ở bên trong này thôi. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu. Khi mà mở nắp ra thì đầu tiên ở bên trong chúng ta sẽ nhìn thấy một cái hệ thống rằng bằng nhựa như này, được thiết kế vát 3D trông rất là cuốn hút và đẹp mắt. Đây cũng là điểm khác biệt đầu tiên chúng ta có thể thấy được so với thế hệ tiền nhiệm MK3. Khi mà ở MK3 thì cái hệ thống rằng này nó nằm ngang chứ nó không hõm xuống như này. Và cái phần hõm xuống lại là cái phần vòng đệm ở giữa này cơ. Nó khiến cho cái thiết kế MK3 nó đọng lại những cái hạt cà nhỏ ở cái phần vòng đệm này, khiến cho lâu ngày nó sẽ ảnh hưởng đến cái hệ thống chuyển động. Thì ở đây MK4 tất cả những cái đường vát này nó ngoài cái yếu tố thẩm mỹ nó còn khiến tất cả những hạt cà nhỏ nó sẽ trôi xuống dưới chứ nó không bị đi vào trong cái hõm này nữa. Đấy chính là cái điểm khác biệt đầu tiên. Và công dụng của cái phần rằng này chắc hẳn bạn cũng đã biết rồi, giúp cho cối xay nó luôn có độ đồng trục cao, qua đó nó khiến cho chuyển động luôn mượt mà. Nhưng mà chuyển động mượt mà nó không chỉ nằm ở cái rằng này mà nó còn liên quan đến hệ thống những cái vòng bạc đạn và cái hệ thống trục nữa. Vì vậy chúng ta sẽ mở ra để khám phá xem bên trong nó có những gì. Khi mà mở cái chiếc Comandante C40 ra và lấy cái hệ thống trục này ra thì mình mới tại sao mà Comandante họ lại làm một cái trục nhỏ như này, trong khi đấy tất cả những cối trước đấy mình sử dụng như là chiếc cây mắc ở đây nó làm một cái trục rất to, to hơn khoảng gấp 5 lần so với cái trục của Comandante. Và đối với cả những cái chiếc cối rẻ tiền hơn cũng thế, như là C3, như là Q2 hay là chiếc cối Esawin của Waco, nó đều có hệ thống trục to hơn khá là nhiều so với cả cái chiếc Comandante này. Thì mình giả định khi mà cái trục này nó nhỏ hơn và lắp vào bên trong cái cối này,
cái việc mà nó tiếp xúc với cả cái phần mà bọc trục cái răng ở ngoài này nó sẽ ít đi, qua đấy nó sẽ khiến chuyển động mượt mà hơn. Hoặc là cái giả định của mình là sai thì cái chuyển động mượt mà nó chỉ đến từ hai cái phần là cái vòng bi bạc đạn ở trên và dưới thôi, cái đấy mình không rõ nữa. Nhưng bằng bất kể một cách nào thì cái hệ thống chuyển động của Comandante C40 nó cũng đem đến một trải nghiệm hoàn toàn khác biệt của mình so với cả bất kể một cái cối xay tay trước đấy mình đã từng trải nghiệm. Tiếp theo là trái tim của chiếc cối Comandante C40, đấy chính là lưỡi xay. Đối với cả những cái hãng bình thường khi mà họ phát triển, họ sẽ đặt ra công lưỡi xay của một bên thứ ba, và sau khi mà phát triển đủ lớn thì họ mới tính đến cái việc tự sản xuất lưỡi xay. Comandante thì khác, họ bắt đầu tập trung sản xuất chiếc lưỡi xay của mình ngay từ những ngày đầu tiên, và thành quả là công nghệ lưỡi xay Nitro Blade. Nó đem đến một cái lưỡi xay với cả một cái độ chi tiết cùng với cả cái sự sắc bén rất là cao, và nhà sản xuất đảm bảo về cái sự bền bỉ của nó là vượt trội, còn mình thì chưa đủ thời gian để kiểm chứng điều đấy. Nhưng vấn đề về độ sắc bén của chiếc lưỡi xay này thì lại rất dễ để cảm nhận khi mà chúng ta xay cà phê. Cái cảm giác xay nó cực kỳ nhẹ, cùng với cả những cái lát cắt nó được cắt rất là nhẹ nhàng, và nó thể hiện qua hết về cái cảm giác mà chúng ta xay, cực kỳ sướng. Tiếp theo là sự cải tiến nhỏ của MK4 so với MK3 ở lưỡi xay, đấy chính là cái lưỡi xay bây giờ chúng ta có nhiều cái khía ở phía bên trên lưỡi này. Cái khía này ở MK3 thì nó không có, khiến cho MK3 gặp cái hiện tượng là ở những cái hạt cà phê cuối cùng khi mà xay cái lưỡi nó rất khó cắn được cà. Có những cái hạt cà nhỏ nhỏ nó cứ nảy tưng mà chúng ta xay như nào nó cũng không thể nào mà vào được cái lưỡi để xay ra được ấy. Thì cái MK4 này, những cái phần lưỡi được khía ở bên trên này nó sẽ khiến cắn cà tốt hơn. Nhưng cái vấn đề này nó cũng đặt ra một cái giả định của mình là cái việc cắn được nhiều cà hơn trong cùng một vòng xay ấy, nó sẽ khiến MK4 có xu hướng sinh ra nhiều hạt mịn khi xay hơn so với MK3. Nhưng mà đấy cũng chỉ là phỏng đoán thôi, và kể cả là có nhiều hạt mịn hơn thật thì nó cũng không nhiều đến mức đáng kể đâu. Ngoài ra thì cái phần lưỡi xay của MK4 và MK3 nó không còn một cái điểm khác biệt nào khác, nghĩa là hai chiếc máy xay có hiệu năng xay cơ bản là tương đồng. Và ok, đấy là tất cả những gì có ở cấu phần bên trong chiếc cối xay Comandante MK4. Tổng kết lại ba cái khác biệt cơ bản của MK4 so với MK3, đấy chính là chúng ta sẽ có thêm một cái cốc đựng cà bằng nhựa, sự thay đổi về thiết kế của hệ thống rằng, và cuối cùng là có thêm những cái khía cắt ở cái lưỡi xay của MK4 so với MK3, khiến hạn chế cái việc là lưỡi không cắn được cả. Tiếp theo, yếu tố mà chúng ta cần đặc biệt quan tâm đối với cả một chiếc cối xay đấy chính là hiệu năng. Đầu tiên mình sẽ nói về cái phần đúng chỉnh cỡ xay ở đây. Thì mỗi click vặn ra vặn vào như này nó sẽ chênh nhau 30 micron so với cả những cái cối xay khác, như là dòng K của một Z thì nó chỉ là 22 thôi, hay là dòng G nó là 12 hoặc là 8,8 gì đấy. Nó là cái mức dao động nhỏ hơn rất nhiều so với chiếc Comandante này. Qua đấy thì chúng ta có thể nhận định Comandante không phải là một chiếc cối sinh ra dành cho espresso. Thứ nhất là về cái khả năng hiệu chỉnh của nó là kém này, chúng ta sẽ rất khó để tìm ra một cái điểm G, một cái cỡ xay thực sự phù hợp cho những cái dụng cụ hay là những cái loại cà phê riêng biệt. Tiếp theo là cái lưỡi xay 38mm nó cũng khiến cho cái việc chúng ta xay cà phê rất là lâu. Một cái shot espresso 18g cho Pico Presso mình xay mất khoảng 1 phút 30 giây thì bạn hiểu đấy. Nhưng trái lại thì nó không đồng nghĩa với việc hương vị ly espresso đến từ Comandante nó không ngon. Với cả cái lưỡi xay 38mm thì mỗi cái vòng chúng ta sẽ xay được ít cà phê hơn, qua đấy ít sinh nhiệt hơn. Và cái độ đồng đều cao mà cái cối xay đem lại nó khiến cho hương vị một ly espresso đến từ Comandante thực sự ấn tượng. Tuy nhiên thì hãng họ cũng sản xuất ra những cái phụ kiện để giúp cái cối xay Comandante nó phù hợp hơn đối với espresso. Đấy chính là một cái bộ red click ở dưới này. Nó sẽ khiến cho mỗi click của chúng ta chỉ còn 15 micron thay vì 30 micron. Với cả thêm một cái nữa là cái phần cán này dài ra để dành cho cái việc xay espresso nó sẽ nhẹ nhàng hơn. Nhưng về cơ bản thì mình vẫn nhận định Comandante không phải là một cối xay dành cho espresso. Việc bạn xay cà phê mất một thời gian lâu thì không có cái gì có thể chữa được cả. Và lâu dài thì nếu mà bạn mua Command để sử dụng với mục đích espresso nó sẽ là những cái vấn đề rất là lớn. Còn nếu bạn mua Command để sử dụng với cả cái mục đích handbrew là chính, như là pour over, như là xay phông, thì Comandante phục vụ hoàn toàn tốt. Thi thoảng uống ép vẫn ok, không có bất kể một vấn đề gì cả. Tổng kết lại là vấn đề về workflow, Comandante phục vụ không tốt cho espresso. Còn về hương vị thì Comandante đem đến một ly espresso cân bằng, tươi sáng, có độ rõ ràng cao. Ngoài ra thì với những cái dụng cụ thủ công như là Pico hay là Flare, chúng ta có khả năng cảm nhận rất rõ về cái độ đồng đều của hạt trong cái quá trình chiết xuất. Trong trường hợp này là với Pico Presso, mình bóp một shot espresso, cảm giác cái độ nặng vẫn rất là tốt, nhưng mà cái sự mượt mà nó lại khác hẳn so với những cái cối xay khác mình thường dùng. Cái sự mượt mà này mình cũng đã từng nhắc đến với cả một cái cối xay khác, đấy chính là Knob Winder. Nó cũng đem đến một cái cảm giác tương tự. Nếu bạn chưa xem clip về Knob Winder thì mình cũng đã làm một cái review của nó ở trên này. Đấy là một cái cối khá là hay, khá là thú vị. Nếu bạn quan tâm thì sau khi cái video này kết thúc bạn có thể xem nó.
Còn tiếp theo với pour-over thì cái chất lượng của Comandante miễn phải bàn rồi. Nó đem đến một cái sự đồng đều rất cao khi chúng ta nhìn mắt thường, còn đều đến đâu, tỷ lệ hạt phai hay là hạt powder như thế nào. Thực tế câu chuyện là chúng ta rất dễ để có thể sàng nó ra và đem ra một cái con số rất cụ thể. Nhưng mà những cái thông tin đấy đối với cả những người dùng phổ thông như mình nó chỉ là những thông tin mang tính chất tham khảo thôi. Và tiếp theo là việc sử dụng những cái số liệu đấy để đem ra một kết luận gì đấy về chất lượng một cối xay, nó yêu cầu một cái nghiên cứu rất là kỹ, rất là tỉ mỉ cùng với rất nhiều những cái thử nghiệm mang tính khoa học. Vì thế mình sẽ bỏ qua cái phần đấy ở đây, mà chúng ta chỉ cần kết luận là Comandante là một cái cối xay dành cho pour-over. Nó pour-over rất ngon, cùng với hương vị trong sáng, cân bằng, dễ chịu và có một cái sự rõ ràng rất cao trong cái quá trình mà chúng ta cảm nhận hương vị từ Comandante. Và cuối cùng ở phần hiệu năng đấy chính là khả năng vệ sinh cực kỳ đơn giản của Comandante. Với Coman thì vệ sinh là một điểm mạnh. Thân cối rộng với thiết kế hình trục thẳng tưng như này khiến cho việc chúng ta luồn những cái chổi vào để vệ sinh nó cực kỳ đơn giản. Và qua đấy khiến việc mà chúng ta phải bỏ hết tất cả cối ra để vệ sinh nó chỉ cần diễn ra thi thoảng một lần thôi và không cần phải quá thường xuyên. Và một điểm đáng chú ý hơn nữa của cái thiết kế thân cối dạng trục và rộng như thế này là nó có tính nhạc. Cảm giác một cái thiết kế thoáng và thẳng như này nó như là một cái trống hay là một cái dụng cụ khuếch tán âm thanh ấy. Nó khiến những cái âm thanh phát ra từ Comandante thực sự lôi cuốn và nó vô cùng là độc nhất. Cái điều đấy nó đem đến những cái trải nghiệm cực kỳ thú vị của mình trong cái quá trình mà chúng ta pha chế cà phê. Khi mà chúng ta lắp cái phần tay đòn này nó sẽ có một cái âm thanh rất hay. Đó này. Hay là cả cái việc mà chúng ta tinh chỉnh những cái click này nữa. Bạn nghe thấy không? Nó có một cái độ vang rất đặc trưng. Và cuối cùng là cái việc mà chúng ta xay cà phê. Và 1, 2, 3 lên nhạc. Đấy, bạn nghe thấy không? Một cái âm thanh cực kỳ đặc trưng. Nghe nó rất hay, và khi mà một người đã từng sử dụng hay là một người hiểu một chút về cà phê, họ đi ngang qua khi mà bạn xay cà phê chắc chắn họ biết bạn đang xay bằng Comandante. Thực tế thì những cái yếu tố như là âm thanh, như là những cái tương tự như thế, nó không mang nhiều ý nghĩa của một chiếc cối đâu, nhưng mà khi mà có nó ấy, nó khiến một chiếc cối có cái sự cá tính riêng biệt, có những cái tính cách mà nó rất đặc trưng riêng của mình. Và đấy chính là những cái điểm mà khiến một chiếc dụng cụ, một chiếc cối xay trở thành một biểu tượng. Thực tế thì một chiếc cối tốt chưa chắc đã hay, mà một chiếc cối hay chưa chắc đã tốt. Nhưng mà với Comandante thì nó có cả hai cái yếu tố này. Một cái lộ trình phát triển lâu dài và bền vững cùng với cả một cái triết lý nhất quán. Thì sau nhiều năm Comandante họ đã biến cái đứa con tinh thần của mình trở thành một sản phẩm nó tốt cả về mặt hiệu năng lẫn chất lượng build. Và song song với đấy là nó vẫn có những cái cá tính cực kỳ riêng biệt, cực kỳ độc nhất. Và nó xây dựng cho mình một cái sự thu hút nhất định mà không bất kể một cái sản phẩm nào khác có được. Với tất cả những cái yếu tố kể trên thì để trả lời cho câu hỏi liệu Comandante có phải là cái cối xay tay xứng đáng nhất để sở hữu hay không, thì một cái câu trả lời chung chung là không. Comandante không thực sự giải quyết tất cả những cái nhu cầu mà chúng ta cần hướng đến với cái việc xay cà phê. Nhưng nếu bạn đang tìm đến một cái cối xay với cả cái mục đích chính là pour-over, là những cái phương pháp pha thủ công, thi thoảng có sử dụng với espresso, thì Comandante thực sự là một lựa chọn xứng đáng. Và ngay cả sau này khi mà bạn đã nâng cấp lên những cái chiếc cối xay điện rồi thì cái sự góp mặt của Comandante trong cái cốc cà phê nó vẫn có những cái ý nghĩa nhất định. Thi thoảng bạn vẫn sẽ luôn có những khoảng khách muốn thong thả ngồi xay tay để pha ra một cái bình cà phê, hay là mang nó đi du lịch, vì nó cũng có một cái diện tích không quá nhỏ nhưng mà đủ để chúng ta mang đi với cả một cái sự gọn gàng nhất định. Ok, và video review chiếc cối xay Comandante của mình sẽ kết thúc tại đây. Rất mong video này sẽ hữu ích với bạn nếu bạn đang đứng giữa cái lựa chọn là có hay không khi mua một chiếc cối Comandante. Nếu thấy video hay, thú vị, hãy để lại một like, một subscribe và bật nút chuông thông báo lên. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau của Espresso Maker.